提高实力，萧炎进入地底岩浆世界修炼。这场同门之战即将分出胜负。为了即将到来的中州远行，萧炎炼化了随风而逝。Không lâu sau khi cuộc chiến kết thúc, Tiêu Viêm liền cùng Tử Nghiên tới một cái thạch động. Ngay lập tức, cánh cửa của nó đã bị cô nhóc kia một quyền phá nát. Bất chợt từ bên trong đó, một con ma thú đột nhiên phóng ra, liền lao về phía Tiêu Viêm công kích. Đáng tiếc, nó liền bị Tử Nghiên lôi đi. Thấy Tử Nghiên như vậy, Tiêu Viêm lắc đầu, thanh âm lẩm bẩm nói: sức lực của nha đầu kia thật ghê gớm, không biết bản thể kinh khủng đến thế nào. Bên cạnh, Tu Thiên trưởng lão cười nhẹ, thanh âm chậm rãi nói: năm đó ta gặp nha đầu này, khi còn nhỏ lực lượng đã rất kinh khủng. Ta nghe nói Trung Châu Đại Lục có nhiều gia tộc ma thú kỳ dị, có thể ở đó chúng ta mới biết lai lịch của nha đầu này. Nghe được xưng hô lạ lẫm, Tiêu Viêm kinh ngạc nói: ma thú gia tộc sao? Đúng vậy, ở đó ma thú lấy hình thức gia tộc để gặp nhau, đặc biệt ma thú viễn cổ có huyết mạch trí tuệ không kém con người. Nói đến đoạn này, ánh mắt Tô Thiên tự nhiên nhìn chằm chằm Tiêu Viêm nói: tuy nhiên trừ nhân tộc được di truyền từ viễn cổ. Nghe vậy, Tiêu Viêm hiểu ý tứ này chính là ám chỉ Huân Nhi. Bất chợt, anh ấy nhớ lại, trước khi rời đi, Huân Nhi có nói với mình nếu cho đạt tới đấu tông thì không thể gặp nhau. Nghĩ tới đây, Tiêu Viêm tự lẩm bẩm nói: chờ đợi ta, đến lúc đó ta sẽ cho người trong tộc của muội biết rằng ánh mắt của muội nhìn là tốt nhất. Trò chuyện một hồi, hai người liền đi vào bên trong. Bất chợt, Tiêu Viêm liền bị một cuốn địa giai công pháp hấp dẫn. Thế nhưng khi Tiêu Viêm chạm vào, phong ấn liền xuất hiện. Cho dù Tiêu Viêm thi triển hỏa diễm, anh ấy cũng không dễ dàng phá được nó. Cuối cùng, Tiêu Viêm phải nhờ đến Tử Nghiên giúp đỡ. Thế nhưng bù lại, anh ấy hứa với cô nhóc kia sẽ trả lại toàn bộ dược liệu lúc trước tịch thu. Nghe Tiêu Viêm hứa như vậy, Tử Nghiên vui mừng. Không lâu sau, cô nhóc đã lấy được ra một quyển trục từ trong phong ấn. Nhìn thứ kia trên tay, Tiêu Viêm chậm rãi xem thử. Nhìn qua, anh ấy thấy đây là buôn lôi giám, địa giai trung cấp, lôi thuộc tính công pháp. Ngay lập tức, Tiêu Viêm liền đem nó và đưa cho nhị cao của mình. Tiếp theo, anh ấy lại lấy một cái hộp gỗ và mở ra. Nhất thời, công pháp Lộng Diệu Quyết liền hiện ra. Ngay lập tức, Tiêu Viêm liền mở nó ra xem thì thấy được từng dòng chữ ghi lại quá trình thi triển công pháp này. Xem tới đây, Tiêu Viêm thầm tự nhủ nói: nếu như ta có thể tu luyện Lộng Diệu Quyết thành công, như vậy trong tương lai có thể một mình ngưng tụ một loại giả dị hỏa, nó sẽ là trợ giúp lớn nhất cho ta xông xáo ở Trung Châu. Cuối cùng, thu hồi tâm tình, Tiêu Viêm lại tiếp tục mở ra một cái hộp nữa. Lần này xuất hiện trước mắt anh ấy chính là ma hạch của ma thú. Theo suy đoán của Tô Thiên trưởng lão, ma hạch này ít nhất cũng phải là ma thú cấp 7. Thế thế, Tiêu Viêm thoáng kinh ngạc. Tiếp theo, anh ấy liền cầm một quyển trục trên tay, thấy nó ghi 3 chữ Thiên Yêu Khôi. Nhìn nó, Tiêu Viêm cẩn thận xem qua một lượt. Xem xong, Tiêu Viêm cảm thấy rất hứng thú. Nếu có thể luyện chế được, chắc chắn bên người mình sẽ có thêm một cận vệ luôn vâng lời. Nghĩ tới đây, ánh mắt Tiêu Viêm trở nên nóng rực. Thời gian trôi qua, trong một gian phòng trống, Tiêu Viêm rất nhanh đã đem dược đỉnh ra luyện chế dưỡng hồn tiên, đan dược có thể giúp Thiên Hỏa tôn giả khôi phục linh hồn. Theo cử chỉ trên tay Tiêu Viêm, từng loại đan dược cũng liền được anh ấy đưa vào bên trong, dị hỏa cũng không ngừng bạo phát. Không lâu sau, ngay lúc giỏ dưỡng hồn tiên cuối cùng dung nhập vào trong giới chỉ, linh hồn bên trong đã có chút sinh khí. Một âm thanh già nua tràn ngập cảm kích truyền ra nói: Tiêu Viêm, đại ân của ngươi không lời nào cảm tạ hết được. Lần này xem như lão phu thiếu ngươi một cái nhân tình. Diệu lão tiên sinh, ngài vừa mới thức tỉnh nên tĩnh dưỡng chút đi. Dứt lời, Tiêu Viêm liền đứng dậy, sau đó đi ra bên ngoài. Thời gian trôi qua, lúc này Tiểu Y Tiên đang ở trong phòng của mình, nàng nằm một chỗ không ngừng ho khan từng tiếng. Dường như đây chính là di chứng để lại sau trận chiến lúc trước nàng giải khai ách nan độc thể, điều này khiến nàng chịu rất nhiều đau đớn. Chính bởi điều này, sau khi chịu đựng những cơn đau, Tiểu Y Tiên đã liền rơi vào hôn mê. Không lâu sau, ở bên ngoài, Tiêu Viêm liền đi tới gõ cửa. Thế nhưng, khi anh ấy gõ cửa một lúc không thấy Tiểu Y Tiên trả lời, Tiêu Viêm lo lắng liền đẩy cửa bước vào. Rất nhanh, sau khi Tiêu Viêm mở cửa phòng đi vào, thấy Tiểu Y Tiên như vậy, anh ấy liền tiến tới bên người nữ nhân kia. Bàn tay nhẹ nhàng từng chút một, Tiêu Viêm chậm rãi đỡ thân hình nữ nhân kia dậy. Sau đó, khẽ lật cổ tay Tiểu Y Tiên, Tiêu Viêm liền bắt mạch thử xem chuyện gì đang xảy ra. Thế nhưng, vừa khi cảm nhận được tâm mạch trong cơ thể Tiểu Y Tiên, Tiêu Viêm liền nhíu mày. Hiển nhiên, anh ấy đã phát hiện được chuyện này là do ách nan độc thể phát tác sớm. Đúng lúc này, một thanh âm trong đầu Tiêu Viêm vang lên nói: ách nan độc thể, không nghĩ tới cuộc đời lão phu lại thấy nó 2 lần. Diệu lão, ngài cũng biết thứ này sao? Có cách nào áp chế kịch độc phát tác hay không? Người này đang ở trong giai đoạn bộc phát cuối cùng của ách nan độc thể, nếu không phong ấn lại, buộc khi độc khí xâm nhập, hậu quả sẽ khôn lường. Diệu lão, người biết biện pháp phong ấn ách nan độc thể sao? Loại phương pháp phong ấn này chỉ có thể dùng một lần, hơn nữa thời gian chỉ có 3 năm. Sau 3 năm, ta cũng không còn cách nào để áp chế nó. Nghe xong, Tiêu Viêm cũng lâm vào sững sờ. Còn Thiên Hỏa tôn giả, ông nói tiếp: đây là Thiên Đô Hỏa ấn, dùng hỏa thuộc tính công pháp mạnh mẽ áp chế độc khí.
Lời của Thiên Hỏa tôn giả vừa dứt, một luồng tin tức liền tràn vào trong đầu Tiêu Viêm, được hắn tiếp thu lấy. Thế nhưng, trong lúc Tiêu Viêm đang trầm tư hấp thu tin tức trong não hải, nữ nhân kia đã tỉnh lại. Nhìn người kia đang ôm mình trong tay, nàng giật mình. Ngay lập tức, Tiểu Y Tiên liền dùng tay hất mạnh bàn tay Tiêu Viêm ra. Sau đó, nàng lấy tay đẩy mạnh thân thể nam nhân kia ra và tránh thoát khỏi anh ấy. Thế nhưng, bàn tay Tiêu Viêm đã nắm chặt vai nàng, anh ấy liền kéo Tiểu Y Tiên lại gần bên mình. Sau đó, Tiêu Viêm liền nói nàng bình tĩnh lại. Xoay người Tiểu Y Tiên lại, thanh âm Tiêu Viêm vang lên nói: "Muội yên tâm đi, không có chuyện gì đâu, còn có ta đây. Huỳnh cứ kệ ta sinh ra bởi độc thể, cũng để ta bỏ mạng vì nó đi. Ca, nếu độc thể trong cơ thể ta bạo phát, sợ rằng sẽ phá hủy đi nơi này. Vì vậy, người nhất định không được lưu thủ." Nghe thế, Tiêu Viêm nhìn Tiểu Y Tiên nghiêm nghị nói: "Dừng lại, không được nói linh tinh, ta đã có cách giúp muội." Dứt lời, Tiêu Viêm liền nói Tiểu Y Tiên nằm xuống để mình chữa trị. Sau một hồi giằng co, nghe được những lời Tiêu Viêm khuyên nhủ, rốt cuộc Tiểu Y Tiên cũng mềm lòng và từ từ nằm xuống. Nhìn Tiểu Y Tiên nằm đó, ánh mắt Tiêu Viêm thoáng buồn, bàn tay vung lên, anh ấy liền kết thành thủ ấn thi triển Thiên Đô Hỏa ấn. Sau đó, khi thủ ấn kết thành, Tiêu Viêm liền mạnh mẽ đánh xuống người Tiểu Y Tiên. Nhất thời, một luồng ánh sáng vàng trên người nữ nhân kia đột nhiên lóe lên, màu tím trong cơ thể không ngừng giải phóng đi ra bên ngoài. Giờ khắc này đây, sau khi Tiêu Viêm thi triển phong ấn, sắc mặt Tiểu Y Tiên cũng dần trở nên khó coi. Trong cơ thể nàng, màu tím nồng đậm không ngừng tuôn ra. Sau một hồi, màu vàng nơi phong ấn của Tiêu Viêm cũng dần lan ra khắp cơ thể Tiểu Y Tiên. Nhận thấy những độc chất trong cơ thể Tiểu Y Tiên đã xảy ra biến hóa, nét nghiêm trọng trong mắt Tiêu Viêm càng lúc càng tăng, tốc độ di động của ngón tay càng nhanh hơn, từng vệt lửa xanh biếc đã dần bao trùm toàn thân Tiểu Y Tiên lúc nào cũng không rõ. Ngón tay Tiêu Viêm di động càng lúc càng nhanh, mà cỗ cảm giác kỳ dị trong cơ thể Tiểu Y Tiên cũng càng nồng đậm. Cái cảm giác nhàn nhạt dường như đã biến thành một cảm giác lạ thường. Rốt cuộc, Tiểu Y Tiên cũng không nén được cảm giác tê dại, cái miệng nhỏ nhắn lập tức bật ra một tiếng rên dài. Cảm nhận được chuyện không hay từ sâu trong mình, Tiểu Y Tiên liền cho tay lên miệng và cắn mạnh vào nó, áp chế lại cảm giác trong cơ thể. Thấy phong ấn dần hình thành, độc khí màu nâu tím trong cơ thể Tiểu Y Tiên tuôn ra, càng lúc càng nồng đậm. Tiêu Viêm mới thở phào nhẹ nhõm. Bất chợt, một tiếng quát lớn từ trong miệng Tiêu Viêm phát ra, ánh hào quang từ nơi bàn tay Tiêu Viêm đột nhiên đại thịnh, thanh âm vang lên nói: "Thiên Đô Hỏa ấn, Thiên vi hình, Hỏa vi linh, phong." Dứt lời, Tiêu Viêm liền mạnh mẽ đánh ra phong ấn vào người Tiểu Y Tiên. Cũng vì vậy, độc tố trong người nàng liền mạnh mẽ bắn ra bên ngoài và đi vào trong cơ thể Tiêu Viêm. Sau một hồi, ngay thời điểm vệt lửa cuối cùng biến mất, độc khí trong cơ thể Tiểu Y Tiên cũng lập tức đình chỉ phát tán ra ngoài. Trong khoảnh khắc ách nan độc thể bị phong ấn, hai mắt Tiêu Viêm đột nhiên mở lớn, toàn bộ khói độc nồng đậm trong căn phòng trở nên dao động mãnh liệt, rồi chậm rãi đi thẳng vào trong cơ thể anh ấy. Cảm nhận được cơ thể đã dần trở lại bình thường, Tiểu Y Tiên buông tiếng thở dài nhẹ nhõm. Nhìn Tiêu Viêm, thanh âm nàng vang lên nói: "Bị độc khí xâm nhập nặng đến thế sao?" Nghe vậy, Tiêu Viêm lắc đầu. Còn Tiểu Y Tiên, nàng thoáng ngập ngừng, gương mặt trở nên đỏ ửng, động lòng người. Khẽ nâng đầu Tiêu Viêm hơi ngửa lên, cái miệng nhỏ nhắn của nàng nhẹ nhàng đặt lên môi Tiêu Viêm, từng tia độc khí từ từ truyền qua miệng hai người, tiến thẳng vào trong cơ thể Tiểu Y Tiên. Khi Tiêu Viêm thức tỉnh, thì lọt vào mắt hắn là đôi mắt màu nâu tím sáng ngời động lòng người. Nhìn thấy sự thanh tỉnh trong đôi mắt ấy, hắn như trút được tảng đá trong lòng, khẽ chống tay ngồi dậy. Lúc này, hắn mới phát hiện mình đang nằm trên giường của Tiểu Y Tiên. Tiêu Viêm thoáng kiểm tra thân thể, phát hiện độc khí trong cơ thể đã hoàn toàn biến mất. Tiểu Y Tiên ngồi bên thành giường, thấy Tiêu Viêm hành động như vậy, liền cười nói: "Ta đã giúp chàng trừ đi độc khí, không cần lo lắng." Đến đây thì hết tập 88 phần 5 Đấu Phá Thương Khung. Xin chào và hẹn gặp lại!